thưa toàn thể hai họ, hôm nay là ngày đàn thánh tốt được sự thống nhất của hai gia đình lo việc lễ thành hôn cũng như vu quy của hai cháu là Nhật Phú và Thị Hiền. Thì hôm nay được sự đồng ý của họ nhà gái để cầu chúc cho hai cháu được trăm năm hạnh phúc và mọi đề vực được thân anh bầu cáo ở trước bàn. Thì mong rằng họ nhà gái đã chấp nhận và hoàn thiện để cho công việc để vu quy được tiến hành. Quý công viên của nhà gái cùng là đón nhận những lễ vật để từ nhà trai. Và cô bà xin được trân trọng kính mời một vị đại diện để từ nhà trai sẽ cùng thực hiện nghi thức ông tơ bảo nguyện. Xin được trân trọng kính mời. Lời nghi thức ông tơ bảo nguyện, thì công an xin được trân trọng kính mời hai ông xui do công an tiến lên kể trưởng ông tơ bảo nguyện để chúng chúc tay để cùng cầu chúc cho hai con của mình trong năm hạnh phúc. Xin mời. Và tiếp nối thì xin mời hai bà xui do công an tiến lên kể trưởng. Và tiếp nối các nghi thức trong ngày
ngày hôm nay xin mời mẹ của con dâu sẽ cùng anh chồng con dâu cha Thị Diền, ông Tơ Bảo Nguyệt cũng như cha Thị Diền Thủy Quang Viên và nhà trai, xin mời. Hay họ kiện bền, không hề cỏ tổ cỏ tông, những cây cỏ gốc như sông cỏ buông, cây cỏ gốc bởi theo trời đèn đồng, cây cỏ buông bởi để trồng sông sâu, người ta xuất phát từ đâu, tôi tiên và quật trưởng ngày sau mời cỏ mình, và xin mời quý nhân và chủ thể giải cung tiến lên từ trường ông Tơ Bảo Nguyệt, để tôi trong tay ông Tơ Bảo Nguyệt, để cùng tổ chức những điều chúc tổng lan, sẽ không sẵn sàng đến cho quý nhân và chủ thể, xin mời. Tôi kính thưa cùng với quý công viên hay họ kính bến, trong tay đưa nhẫn nhắc chung nhau, dưới đạo phu thi nhẫn đằng đầu, nhưng để gia đình luôn hòa thuận, cho tình vợ chồng mãi tình lâu. Dạ, bỏ tay con đi. Tiếp nữa, xin mời cô dâu sẽ cùng động nhân cho con trong tình yêu để cùng cho trong người chồng của mình, xin mời. Và ngày hôm nay, cô dâu và chú rể sẽ chính thức nở vở nhau trang. Ngày hôm nay, em chính thức là của anh, và anh chính thức là của em. Hai ta sẽ là của nhau để xuống cuộc đời này. Và xin mời quý công viên anh họ ra một trong bỏ tay thật lớn để cùng chúc mừng hạnh phúc. Vâng, kính thưa cùng với quý công viên hay họ kính mến, ngày hôm nay là ngày vui nhà trọng đại của đợt tân hôn, thì bộ mẹ của chú trẻ cũng có những phần quà đầy ý nghĩa để cùng chúc tặng cho hai con, cũng như chúc cho hai con trong năm tình viên mãn bắt đầu nghĩa phu thê, và xin đặt trân trọng kính mời phần quà đầy ý nghĩa để từ bộ mẹ của chú trẻ.
tất cả chúng hai cương cũng xin thật cảm ơn bỏ qua để nghiệp vị bảo đệ từ bộ này của phần đầu rất là nhiều. Và cũng vẫn liên tục trong ngày hôm nay bỏ qua tiếp theo để từ vợ chồng anh chị Tẩm Liên cũng có một phần quà để cùng chúc tặng cho hai em chúc ngày hạnh phúc của một đời. Xin mời. Chồng anh chị Tẩn và Liên xin được trân trọng kính mời mỏng hoa tiếp theo sự có chuẩn bị để từ vợ chồng chị bé và tất là chúng anh em cùng xin tất cả cảm ơn mỏng hoa để từ vợ chồng anh chị Tẩn Liên rất nhiều, mỏng hoa tiếp theo để từ vợ chồng chị bé và sau mỏng hoa để từ vợ chồng chị bé mỏng hoa tiếp theo để từ anh Tài sự chuẩn bị. Để từ vợ chồng chị bé rất nhiều, một qua điện thoại để từ anh Tài, sau một qua điện từ anh Tài, bỏ qua điện từ em Giang, xin mời chuẩn bị. Hai em cùng mời xin chào cảm ơn bỏ qua điện từ anh Tài rất là nhiều, và sau một qua điện từ em Giang là những phần qua để nghe điện từ bên nội. Và xin được tiếp tục kính mời mỏ qua để tường ở chồng hai bạn Huyền cũng có một phần qua để cùng chúc mừng cho hai cháu, chúc cho hai cháu mạnh mẽ hạnh phúc. Xin được trân trọng kính mời. Và đây là chúng hai cháu cùng xin cảm ơn những lời chúc cũng như những phần qua để từ vợ chồng hai bạn Huyền rất nhiều, một qua để tiếp theo để từ cô gái một cái ô tương thương của cô dâu cũng có một phần qua để cùng chúc tặng cho hai cháu của mình. Xin mời. Sau một qua để từ con gái mỏ qua để từ hai bạn trai. Sau một qua để từ hai bạn trai mỏ qua tiếp theo để từ hai bạn dâu. Qua để từ hai bạn chồng mỏ qua để theo để từ vợ chồng ông Huyền và liên tục trong ngày hôm nay mỏ qua để theo để từ vợ chồng ông Bông và xin đây là cho hai cháu xin thật cảm ơn mỏ qua để từ vợ chồng ông Huyền rất nhiều và sau mỏ qua để từ vợ chồng ông Bông mỏ qua để theo để từ vợ chồng chủ Xuân. Và sau một qua để từ vợ chồng chủ Xuân bỏ qua tiếp theo để từ vợ chồng ông Bé. Và xin được trân trọng kính mời bỏ qua để từ vợ chồng ông Bé. Và ông Bé cũng đã cho tặng những phần qua để cho đỡ tình hôn bỏ qua tiếp theo để từ vợ chồng chủ Sư. Và nếu như chủ sư không có ở đây, mỏ qua tiếp theo để từ bên ngoài. Xin mời mỏ qua để từ vợ chồng cổ mở Ninh Hải. Xin mỏ qua để từ vợ chồng cổ mở Ninh Hải. Mỏ qua tiếp theo để từ vợ chồng chị bé. Xin thật cảm ơn mỏ qua để từ vợ chồng chị bé rất nhiều. Mỏ qua tiếp theo để từ vợ chồng chị Loan. Và hai cháu cũng xin thật cảm ơn mỏ qua để từ vợ chồng chị Loan rất nhiều. Mỏ qua tiếp theo để từ ba đứa cháu của ông gái Chua, Phương, Luyện cũng có một phần qua để cùng cho tặng cho đôi tân hôn. Xin mời. Vâng, và chị Lương cũng đã cho tặng những phần quà để nhờ cho tặng để cho đôi tân hôn và cho em siêu hợp có phần quà nằm bổ sung cho bạn để cho đôi tân hôn của bạn. Vậy xin gửi các viên hay họ ra một trao bỏ tay thật lớn để cùng chúc mừng hạnh phúc và xin được trân trọng kính mời một vị đại diện để từ họ nhà trai sẽ cùng thổi đàn cây và hoàn tất nghi thức công tơ và nguyện. Xin được trân trọng kính mời.
tay từng lời hơn nữa để cùng chúc mừng. Và nghi thức ông Tơ Bảo Nguyệt cũng như những phần quà đầy ý nghĩa cho tặng để cho đôi tân hôn đã được chính thức hoàn tất. Thì xin mời quý công viên của nhà trai cùng như và nhà gái sản phẩm an toàn và nhiều bằng tiền để rồi dùng những thức của phong bờ và chờ đợi nghi thức cảm nhận tiên đệ từ và nhà trai sẽ được chính thức bắt đầu vào lúc 7 giờ. Và một lần nữa xin được trân trọng kính mời. Phương Bắc đã qua dòng sông sông dài tìm đến phương này một nhà thân ai. Tình Bắc duyên Nam là duyên, tình chung muôn đời ta đắp xây. Gặp nàng, nàng là thôn nữ, mắt duyên cười say, môi hồng tình ngát đôi lòng, mong vàng chung bóng. Ơi, mạch đất dâng hương là hương, cần lão chung đời vai sát vai. Bàn tay thương yêu nhau rồi, ngô khoai hai mùa ngát một niềm vui, chung vui cho thơm hương đời lúa vàng tình ơi. Ngày mai hạnh phúc nơi nơi reo cười, quê hương thôi đau sâu ngàn sông núi cách chia, ta đem yêu thương về cho phương Bắc. Tìm về mảnh vườn hoa thắm, hái bông tầm xuân trao nàng, lời hát ân tình hồng hồng đôi má. Đời sống yên vui là vui, dìu nhau đi vào chung bóng mơ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
vàng theo chàng về dinh. Ô, mọi người cùng vui. Ô, chúc mừng tân hôn. Mong tình yêu bền lâu. Mơ duyên tình trăm năm. Cầu cho sáng tâm hòa hiệp trọn đời Loan Phụng Hòa Minh. Vườn cau thơm ngát hương hoa, hỡi em theo anh vào nhà.
ôi quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời. Gió mát trăng thanh, ôi gió mát trăng thanh, dù tình ta như sóng dù con thuyền tình. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời. Nước mắt hoa thơm, ôi nước mắt hoa thơm, đưa tình ta đi tới giấc mơ tuyệt vời. Che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối, vườn cao thơm ngát hương hoa hơi, em theo anh vào nhà. Đường che che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối, vườn cao thơm ngát hương hoa hơi. Cỏ cầu cỏ sâu, cỏ gốc trên sông cỏ ngô, cây cỏ gốc phải đương trời đẻ đồng, cây cỏ ngô phải kể trồng sông sâu. Nên ta xuất phát từ đâu? Tôi tiêu còn chiều ngày sau mời cỏ bên và xin mời chủ trẻ nhập phù. Và xin được trân trọng kính mời đại diện để từ hội nhà trai sở công chúc tan bản tài điều hoàn tất kiến thức cảo nhạc thiêng. Trân trọng kính mời. Tờ xin em và xin ăn thì phải để chồng và để vợ. Và kịp đổi lên những phần qua để nghề để cùng chúc hàng để cho đất tân hôn. Và xin mời quý vị và chủ đề sẽ cùng tiến lên thực trường để cùng đỏ nhận những phần qua để nghề để từ gia đình cũng như những người thân thương của chủ đề. Và xin được trân trọng kể mời phần qua đầu tiên để từ mẹ nội. Thì cô bạn xin được trân trọng kể mời là để từ em nội. Và ngày hôm nay mẹ nội ở xa ở đi, không có thời gian về đây để cô bạn tâm sự cho hai cháu. Và bên cạnh đó không có người hôm qua để cô bạn chúc tặng cho hai cháu trong ngày hạnh phúc. Và xin được trân trọng kể mời con dâu út sẽ cô bạn đại diện để cùng chúc tặng phần qua để từ mẹ nội. Và sau mỏng qua để từ vợ chồng qua chỗ và gần sáu mỏng qua tiếp theo để từ on nhung ở mì thì xin mời on nở sẽ không đại diện để cùng bàn trong tàng hôm qua. Xin cảm ơn mỏ hoa đến từ phương xa để từ con nhung ở Mỹ rất nhiều. Mỏ hoa tiếp theo để từ vợ chồng con thu dường thanh. Cũng có một phần quà cho tặng cho hai cháu. Chúc cho hai cháu trong năm tình viên mạng, bạc đầu nghiệp phu thê. Xin được trân trọng kể mời. Từ con em rất là tuyệt vời, một lần nữa cùng xin thật thật cảm ơn mỏ hoa để từ con em rất nhiều. Mỏ hoa tiếp theo để từ vợ chồng bạc như chiêm cũng có một phần quà để cùng chúc tặng cho hai cháu. Và liên tục trong ngày hôm nay mỏ quà tiếp theo để từ vợ chồng chị Trang Anh Hùng. Hai em cùng xin thật thật cảm ơn mỏ hoa để từ vợ chồng chị Trang và anh Hùng rất nhiều. Mỏ hoa tiếp theo để từ em trai. Mỏ hoa để từ em Nhật Quý. Em thương của chủ đề mỏ hoa để từ em Nhật Quý. Cũng có một phần hoa để cùng cho tặng cho hai anh chị của mình.
Cảm ơn mẫu hoa đến từ em trai Nhật Quỷ rất nhiều. Mẫu hoa tiếp theo đến từ chị Loan. Con Hoa Dấu cũng có gửi một phần hoa để cô bạn cho tặng cho hai em. Và thay lời cho đất tân hôn, xin cảm ơn mẫu hoa đến từ chị Loan rất nhiều. Và liên tục trong ngày hôm nay, những mẫu hoa đến từ bên ngoài, mẫu hoa đến từ mề ngoài, cô bạn một phần hoa để cô bạn cho tặng cho hai cháu. Và xin được trân trọng kính mời. Hân trọng xin thật cảm ơn mỏ qua để từ bề ngoài rất là nhiều. Và tên lời chung với chung và chủ đề xin kính chúc bề ngoài sống lâu trong tuổi cùng với các con và các cháu. Liên tục chương trình mừng hạnh phúc mỏ qua để từ ông ngoại chú. Cũng có một vật hoa để gồm cho tặng để cho đất tân hôn. Chúc cho đất tân hôn trăm năm hạnh phúc. Cảm ơn rất là nhiều mỏ qua để nghề đến từ ông ngoại chủ rất nhiều. Mỏ qua tiếp theo để từ cổng mờ anh bông ở Mỹ. Cũng có một phần qua để gồm cho tặng để cho hai cháu. Và liên tục trong ngày hôm nay mỏ qua tiếp theo để từ vợ chồng cổng mờ hung bạch. Và sau mỏ hoa đệ nghĩa để từ cầu mờ hung bạch, mỏ hoa tiếp theo để từ vợ chồng chị Dương Đông. Và xin cảm ơn mỏ hoa đệ từ vợ chồng chị Dương Đông rất nhiều. Mỏ hoa tiếp theo để từ chị Hoa. Cũng có một phần hoa để cùng cho tặng cho hai cháu trong ngày tuần với ngày hôm nay. Xin thật cảm ơn mỏ hoa đệ từ chị Hoa rất nhiều. Và những mỏ hoa tiếp theo đệ từ chị Cầm, anh Công, anh Cường cũng có những phần hoa để cùng mà cho tặng để cho cô dâu bạch trì. Xin mời. Một lần nữa cùng mà xin thật cảm ơn những mỏ hoa đệ từ chị Cầm, anh Công và anh Cường rất là nhiều. Và cho em xin hỏi có phần hoa nào bổ sung để cùng cho tặng để cho đôi tầng hồ không ạ?
gặp nhau phút đầu từ ánh mắt anh đã trao nụ cười. Khẽ ngại ngùng anh nói mình cầm tay nhé, đưa em qua những con đường tình yêu. Em chẳng thể dối lòng rằng em đã yêu anh từ lúc nào. Nghe nhịp đập con tim lòng mình thổn thức, anh muốn ta là của nhau. Từ đây em không còn khóc, không còn nước mắt đêm về một mình đơn côi. Vì giờ bên em đã có anh sẽ chia những buồn vui. Cho dù năm tháng phai nhòa tình ta vẫn xa. Vượt qua sóng gió cuộc đời, mãi mãi ta là của nhau. Sợ mất nhau, xin hãy tựa vào vai nhau. Từ đây em không còn khóc, không có nước mắt đen rèn một mình đơn côi. Vì giờ bên em đã có anh sẽ chia những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước, cho dù năm tháng phai nhòa tình ta vẫn xa. Vượt qua sóng gió cuộc đời, mãi mãi ta là của nhau. Bên em đã có anh sẽ chia những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước, cho dù năm tháng phai nhòa tình ta vẫn xa. Vượt qua sóng gió cuộc đời, mãi mãi ta là của nhau. Thank you.
dài đêm trôi yêu nhau và bên nhau mãi mãi nhé. Xin chúng ta bạc hai mái đầu, chỉ cần anh thôi bên em cùng nhau vượt qua bao sóng gió nắng mưa, ta có sợ gì đâu, phải không anh? Bên nhau mãi mãi không gì đổi thay.
quý bạn không thời ngoài, quý bạn bè các người gần xa của gia đình, và đặc biệt quý bạn trẻ đã có mặt đông đủ trong một tiệc mừng lễ đàn hôn, cô chú trẻ nhập ngũ, cô châu tỷ vương. Và đây là đầu tiên khi chúc mẹ nhìn về làm cho nên trung tâm tổ chức nhà hàng tiệc cười sọc miệng, âm thanh ảnh sản văn thêm, nhà hàng phụ hoa, thân lợi cho gia đình, và đợi lời chúc mừng nhân quản chủ nghề, xin kể để tâm thương một vị khách quỷ một lần cảm ơn chân thành. Lời chúc sức khỏe, và lời chào mừng, lòng chồng nhé. Tình hiểu và yêu thương, thì cô nhân và chủ trẻ của chúng tôi đã nhận ra rằng họ cũng chỉ là một nửa của nhau, và cũng như cho mắt hai bên gia đình, và được sự chúc phúc của hai bên gia đình, thì ngày hôm nay, gia đình của chúng tôi đã chọn được ngày lên thảm tổ để tổ chức buổi tiệc mừng lễ tảnh hôn cho chủ trẻ nhập vũ, cô quẩy con dâu tỉ nhiên. Kính thưa cùng vậy, tất cả cùng vì có đến ngày vui nhảy phúc trọng đại, thì không thể nào quên được nhìn công ơn sinh hành của nhập mừng làm bố, làm mẹ, đã có ngày nhiều khó khăn phức và để cùng chăm sóc nên làm cho chủ trẻ đúng như cô dâu có được ngày vui ngày phúc trọng đại. Thì bây giờ xin được bật lên trung tâm sân khấu của chồng tôi là những bông lan bổ làm đẹp kỷ niệm của hai bên gia đình, và các vị quỷ văn viên của hai nhà trai xin được trân trọng kính mời quỷ ông Trương Nhật Tâm, quỷ bà Nguyễn Tỷ Huê và đại diện thông gia của gia đình chúng tôi xin được trân trọng kính mời quỷ ông Nguyễn Văn Thay, quỷ bà Nguyễn Thị Túc, và xin quý vị sắp một trang vỗ tay thật lớn để không cho đoàn bổ vẻ hai bên. Tiếp theo để từ một bản thân cũng có một phần quà để cùng chúc lành đến cho nên tầng hôn, và sẽ được
từ trong phòng kiểm mây bỏ qua để từ hồi bản thân của chủ đề. Và xin được cảm ơn mỏ qua đến từ hội bản thân của chủ đề rất là nhiều. Và xin được cho em xin hỏi tổng phong quan nằm bổ sung cho tặng để cho cô dâu và chủ đề trong ngày hạnh phúc của bạn. Thương mộ quý vị rất nhiều. Kính thưa tất cả quý vị, niềm vui sống sắc đợi chờ. Thật ra bắt đầu bây giờ là đây. Trước trung tâm sân khấu của chúng tôi, với nhau một tình yêu thảm bạch kem ngọt ngào, thắp điệu sân banh. Thì xin mời cô dâu và chủ đề sẽ cùng nắm tay nhau để về thảm bạch kem âm tình. Để xuống các bạn chơi ngọt sẽ vui. Xin mời. Ta ta biết đâu những kỷ niệm mầm ngày người ta chung mùa tôi phát sóng sau một những bức hình bỏ ngào xin nhận chiếc bản thân giúp bản thân nhau và chủ đề sản phẩm đặt tên nhau tưởng về thảm kiểu sông banh để rồi các bởi vượt trò kiểu sẽ đắp bổ xương danh sẽ đắp bổ xương liền đối tượng cho bài hạnh phúc của cuộc đời. Xin mời. Chia vui buồn, mọi người hân hoan chào đón đôi ta.
màu hồng sâm bay rót ly rượu nồng. Nàng là cô dâu xinh nhất đời anh, mỉm cười xinh ghê mắt thắm môi hồng. Nàng cài bông hoa tươi thắm lòng anh, từng hạt lung linh hạnh phúc dâng trào. Ngày hôm nay cùng hát ca vàng để hai trái tim say đắm mộng mơ. Tình yêu bao la sẽ mãi trao nhau, từ nay đôi ta có nhau. Anh hát em ơi, ngày hôm nay ta mãi có nhau, từ ngày hôm nay sẽ chia vui buồn. Mọi người hân hoan chào đón đôi ta, màu hồng sâm anh rót ly rượu nồng. Vui buồn một người hân hoan chào đón đôi ta, màu hồng sâm banh rót ly rượu nồng. Nàng là cô dâu xinh nhất đời anh, mỉm cười xinh ghê mắt thắm môi hồng. Nàng cài bông hoa tươi thắm lòng anh, từng hạt lung linh hạnh phúc dâng trào. Ngày hôm nay cùng hát ca vàng để hai trái tim say đắm mộng mơ. Bao la sẽ mãi trao nhau, từ nay đôi ta có nhau. Anh hát em ơi, từ ngày hôm nay ta mãi có nhau, từ ngày hôm nay sẽ chia vui buồn. Mọi người hân hoan chào đón đôi ta, màu hồng sâm anh rót ly rượu nồng. Nàng là cô dâu xinh nhất đời anh, mỉm cười xinh ghê mắt thắm môi hồng. Nàng cài bông hoa tươi thắm lòng anh, từng hạt lung linh hạnh phúc dâng trào. Mọi người hân hoan chào đón đôi ta, màu hồng sâm banh rót ly rượu nồng. Làm thơ tình ơi, anh sẽ gom mây kết hình lâu đài, đợi chờ một đêm trăng nào tới, đợi chiều vàng hôn trên làn tóc, đợi một lần không gian đổi mới đón hai đứa chúng ta mà thôi. Trời cao thành vương miền xa, khai lễ đăng quang vũ trụ trong đèn. Hoàng hậu về cao sang quyền quý, đẹp nụ cười quân vương vừa ý. Và lâu đài mang tên tình ai, đón hai đứa chúng ta mà thôi. Em ơi lâu đài tình ái đó chắc không có trên trần gian, anh đưa em vào bằng tiếng hát chắm đôi cánh nhung thiên thần. Em ơi lâu đài tình ái đó sáng trong ánh tinh cầu xa, cho nên cho dù ngàn năm qua con vẫn vương đôi hồn hoa. Anh kết lầu hoa bằng thơ tình ai, cho mắt em xanh đến tận muôn đời. Chuyện tình mình chưa nghe lừa dối, lời hẹn đầu chưa đi
vào tôi thì lâu đài mang tên tình ái đón hai đứa chúng ta mà thôi. Trời cao thành vương miền xa, khai lễ đăng quang vũ trụ trong đêm. Hoàng hậu về cao xa quyền quý.
nhận được cảm tình thương mà quý vị đã dành để cho giọng ca Đăng Dung và ca khúc Đám Cưới Đồng Xuân. Thank you.
sao giữ em tay trong tay, những yêu thương nồng say khi bên nhau, làm sao giữ phút giây này niềm vui khi bên nhau, có bao nhiêu buồn lo tan đi mau, những phút giây gần nhau sao qua nhanh, nghẹn lòng không nói nên lời. Hạnh phúc trao dâng lời hát xin cảm ơn tình yêu, và cho chúng ta một đêm còn mãi. Hát lên lời hát xin cảm ơn tình yêu dành cho chúng ta một đêm nhớ mãi. Đêm hôm nay ta trao những phút đắm say, ta trao cho nhau giây phút khát khao hát cho tình yêu. Trao cho nhau giây phút khát khao hát cho tình yêu.